đại diện cho Liên hội cựu quân nhân Bắc Cali đọc bản tuyên cáo nhân ngày quân lực 19 tháng 6 năm 2017. Tuyên cáo của Liên hội cựu quân nhân Việt Nam Cộng Hòa lên án Trung Cộng và Việt Cộng hủy diệt sự sống. Nơi nhận Đại sứ Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tại Hoa Kỳ số 1233 đường số 20 Northwest Suite 400 Washington DC 20036. Đại sứ Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tại Hoa Kỳ địa chỉ 3505 International Place Northwest Washington DC 2008. The proclamation of the former Republic of Vietnam Veterans Alliance in Northern California to the Ambassador of Socialist Republic of Vietnam in the USA, to the Ambassador of the People's Republic of China in the USA. Thứ nhất, xét rằng từ khi Tập đoàn Cộng sản Việt Nam đứng đầu là Hồ Chí Minh thi hành chỉ thị của Trung Cộng phát động chiến tranh xâm lăng miền Nam Việt Nam vào tháng 4 năm 1975. Sau đó, Việt Cộng đã dâng biển bán đất cho Tàu. Suốt 42 năm cai trị miền Nam, 72 năm cai trị miền Bắc, Việt Cộng đã cướp đoạt tài sản, đất đai và gây cho muôn dân muôn vàn thống khổ lầm than. Number one, whereas since the Vietnamese Communist Party led by Ho Chi Minh has been supported by the Chinese Communist Party, hereafter referred to as CCP, they obeyed the CCP to begin an aggressive war taking over the Republic of Vietnam on April 30th, 1975, known as Vietnam War. The Vietnamese Communist Party has given the country of Vietnam sea and land up for sale to the Chinese Communists. During its 42 years of rule in the South and 72 years of rule in the North, Vietnamese Communists have robbed and plundered the land of its people. Thứ hai, xét rằng Tập đoàn Cộng sản Việt Nam đã để Tàu Cộng chiếm đảo Hoàng Sa, Trường Sa, toàn quyền khai thác tài nguyên. Trên đất liền, Trung Cộng sở hữu những khu sản xuất cho chúng xây cất. Nhà máy Formosa của Tàu Cộng qua rập với Tập đoàn Cộng sản Việt Cộng xả quá chất độc hại hủy diệt biển Việt Nam, gây cho cả cá biển và mọi sinh vật đều chết. Dân chúng Việt Nam bị đầu độc, toàn dân đứng lên phản đối đòi quyền làm người được sống thì bị Việt Cộng đàn áp, đánh đập và bỏ tù họ. Number two, whereas the Vietnamese communists have offered to Chinese communists the parcel and the scrappy island of Vietnam with full rights to exploit natural resources. Red China has built and owns the manufacturing land of Vietnam. The Formosa Hà Tĩnh Steel Corporation can of Chinese communists colluding with the Vietnamese Communist Party to dump toxic chemicals into the water, destroying the Vietnam Sea, killing fish and other animals in an area full of sea creatures, and poisoning the Vietnamese people. The population has requested for the Vietnamese Communist authorities to respect their lives, to which they decline. In contrast, the Vietnamese people who stand for their lives and for human rights have been severely beaten, oppressed, and imprisoned
by the Vietcong authorities. Thứ ba, xét rằng Liên hội cựu quân nhân và người Việt tị nạn cộng sản long trọng tố cáo trước công luận thế giới những sản phẩm đầu độc nhân dân Việt Nam, chất thải hóa học mà Việt Cộng và nhà máy Formosa của tàu cộng xả đổ vào biển Việt Nam đã hủy diệt sự sống và sinh thái, là vi phạm công ước quốc tế về môi sinh. Number 3, whereas the former Vietnam Armed Forces Alliance solemnly declares to the global public opinion that the Vietnamese Communist authorities and the Formosa Hà Tĩnh Steel Corporation plan discharge dangerous toxic chemical waste into the Sea of Vietnam, where it will wipe out human life and local wildlife. They are seriously violating international rules on the environment. Với những lý do trên, Liên hội cựu quân nhân Việt Nam Cộng hòa Bắc California long trọng tuyên cáo: thứ nhất, Liên hội cựu quân nhân Việt Nam Cộng hòa Bắc Cali lên án tập đoàn Việt Cộng tay sai. Trung Cộng là tội đồ của dân tộc. Liên hội cựu quân nhân Việt Nam Cộng hòa Bắc Cali hoàn toàn hỗ trợ đồng bào đang tranh đấu đòi quyền được sống, quyền được làm người và có quyền đòi hỏi dân chủ. As above reasons, the former Republic of Vietnam Veterans Alliance in Northern California solemnly declares: 1. The former Republic of Vietnam Veterans Federation in Northern California condemns Ho Chi Minh and the Vietnamese Communist Party who betray for the Communist Chinese. They are henchmen and are guilty. The former Republic of Vietnam Veterans Federation supports the people who are fighting for their right to live, demanding human rights and democracy for Vietnam. Thứ hai, Liên hội cựu quân nhân Việt Nam Cộng hòa cực lực lên án tập đoàn Việt Cộng và nhà máy Formosa xả hóa chất độc vào biển Việt Nam vì an toàn môi sinh, vì sự sống của toàn dân Việt. Liên hội cựu quân nhân Việt Nam Cộng hòa buộc Việt Cộng phải đóng cửa nhà máy thép Formosa. Việt Cộng và Formosa phải bồi thường thiệt hại thích đáng cho nhân dân bị nhiễm độc chất dọc theo duyên hải Việt Nam, trả tự do tức khắc cho những tù nhân lương tâm đang bị giam cầm. 2. The former Republic of Vietnam Veterans Federation strongly condemns the Vietnamese communist groups and Formosa factories for discharging chemical toxic substances into the Vietnam Sea to help in keeping the environmental safety for all Vietnamese lives. The former Republic of Vietnam Veterans Federation forces the Vietnamese communist groups and the Formosa Hà Tĩnh Steel Company to close the Formosa Hà Tĩnh Steel Corporation plant. The Vietnamese communist groups and the Formosa Hà Tĩnh Steel Company must pay full reparation for damages to the Vietnamese people affected along the coast of Vietnam and immediately release the prisoners who have fought against Vietcong and the Chinese communists. Thứ ba, thỉnh cầu Ủy ban Môi trường của Liên Hiệp Quốc và các chính phủ yêu chuộng công lý, dân chủ, tự do hãy chặn đứng Trung Cộng và Việt Cộng. Trung Cộng và Việt Cộng đang hủy diệt sinh thái tại biển Việt Nam và biển Đông Nam Á. 3. The former Republic of Vietnam Veterans Federation requests the Environmental Appeal Board of the United Nations and governments of justice, admiring democracy and freedom, to please help stop Vietcong groups and the Formosa of Red China
who are destroying the environment of Vietnam Sea and the wider Southern Asian Sea. San Jose ngày 18 tháng 6 2017, toàn thể các hội đoàn thuộc Liên hội cựu quân nhân Bắc California đồng ký tên. Xin kính chào tất cả quý vị. Trân trọng cảm ơn Trung tá